beginning of tape number 3, we are back on the record at 11:32. Sir, earlier I was talking to you about the transfer of the land. I wanted to make sure that you were understanding. I meant the building in Rose Park area of Salt Lake City. Rose Park? Yeah, Rose Park, where there is a temple. Lúc nãy tôi có thảo luận qua với thầy về cái vấn đề mà chuyển giao cho một miếng đất. Ok. Nó nằm ở trên Rose Park mà ở trong đó có cái building. Was that your understanding too, sir, or were you referring to another piece of land? Có phải cái đó là cái điểm mà thầy hiểu hay là thầy hiểu qua một cái tài sản khác? Tài sản là cái chùa Phổ Quang thôi chứ tôi đâu có biết gì đâu. The only thing I'm aware of is Phổ Quang. Anything related to Phổ Quang. All right, and Phổ Any Quang, other than that, I don't know. and when you refer to the Phổ Quang Pagoda, we're talking about a physical building that's located in Rose Park area of Salt Lake City, Utah. I just want to make sure that's clear. Okay. Sở dĩ mà tôi hỏi lại cái này đó là mình đang nói cái vấn đề cái chùa Phổ Quang nó nằm ở trong Rose Park ở Salt Lake City ở Utah. Yes. Right. Were you aware that the society or any other group of Buddhists in Utah had purchased some land, like raw, undeveloped land in West Valley City, Utah? Thưa thầy, thầy có biết rằng có ai, có cái hội đoàn nào mua tài sản ở Utah không? West Mà Valley. cái tài sản đó chưa có phát triển. I don't know. Okay. So he didn't know that? He doesn't know that at all? Is that what you're telling me? Asked and answered. Nói như vậy có nghĩa rằng thầy không có nghe được qua vấn đề đó phải hay không? Ngay cái vấn đề là ai sao? What is the question again? Okay. Do you know whether any group of Buddhists in Utah purchased undeveloped land in West Valley City, Utah? West Valley City in Utah. Bây giờ ý tôi muốn hỏi là thầy có biết rằng có một hội tôn giáo nào, Phật giáo nào mua đất, ok, mà cái vùng đó, cái miếng đất đó không có phát triển, chưa phát triển gì hết, nó nằm ở trong cái hướng Tây Valley City ở Utah. Không có nghe. No, I don't know. I'm not aware of that. Okay, perfect. So earlier you told me that the executive council had a meeting and the only issue before them was whether to accept or not accept. Lúc nãy mình có nói qua cái vấn đề cái miếng đất cho mà hội đồng điều hành, cái nhiệm vụ của hội đồng điều hành. The title, Sorry. Not yet. Okay. Và cái hội đồng điều hành đó quyết định là nhận hay không nhận, phải hay không? Hội đồng điều hành nhận cái chùa Phổ Quang chứ còn đất gì nữa thì không biết. Okay, the issues I'm talking about is Phổ Quang only. Temple. Phổ Quang temple only. Okay. Other than that, I don't know. All right. And so why was the decision made to accept the property? Bây giờ cái câu hỏi của tôi là tại sao quyết định nhận cái chùa Phổ Quang? Tại sao? Tại sao? Vì họ đánh một cúng thì là mình nhận thế làm sao? Well, there's no reason to refuse this because when that's how they want to donate it. In your years working for the Congress, have you ever known another piece of land to be donated to the Congress? Trong cái thời gian mà thầy Assumes facts, not an evidence. giúp việc cho giáo hội đó, thầy có biết rằng có một cái tài sản nào đã cúng dường cho giáo hội hay không? Tài sản nào? Dạ, ngoài cái tài sản mà mình nói, còn cái tài sản nào khác nữa hay không? Biết. No, I don't know. So in your experience, this is the only piece of real estate that has been donated to the Congress. Nói như vậy tôi có thể kết luận rằng đây là cái tài sản duy nhất được cúng dường cho giáo hội, phải hay không? Giáo hội nhận chùa Phổ Quang là nhận đầu tiên là nhận chùa Phổ Quang. This is the first time the Congress accepted Phổ Quang Temple. Okay, how about any other piece
of real estate, has the Congress ever accepted any other piece of real estate? Asked and answered. Bây giờ cái câu hỏi cũng giống y chang vậy. Ngoài cái chùa Phổ Quang ra, còn có những cái tài sản nào mà giáo hội nhận hay không? Có. Yes. What other pieces of real estate has the Congress accepted? Vậy thì thầy cho tôi biết tài sản nào mà giáo hội nhận thêm? Chùa Bồ Đề ở Phi La. Bồ Đề. A pagoda by the name of Bo B as Bravo Bo De D-A in Philadelphia. And do you know when that occurred? Thầy cho tôi biết nhận cái chùa Bồ Đề này vào thời khoảng nào? Chùa Bồ Đề cũng cho giáo hội vào năm 2004. Well, Bồ Đề pagoda donated to the Congress 2004 hả? In 2004. Rồi đến giáo hội không trả lời, giáo hội làm thinh, bởi vì cũng mà giáo hội vì công này việc khác cho nên không xét đến cái vấn đề đó. Rồi một lần nữa 2007 họ lại viết nói lại. Xin lỗi. Ở 2004 họ cúng thì giáo hội không có tiếp nhận. Thưa thầy nói lại. 2004 chùa Bồ Đề Phi La cũng với giáo hội, họ có giấy tờ đàng hoàng nhưng mà giáo hội không có xét đến và không nhận. See, when the Bodhi pagodas donated to the Congress in 2004, with all the paperwork related to the donation submitted to the Congress, but the Congress turned down the donation. Okay. Rồi đến 2007 họ lại viết đơn. Họ đây là Bồ Đề phải không? Họ là Bồ Đề. Okay. Rồi xin cúng chùa Bồ Đề cho giáo hội lần thứ hai. Again, on the second time, it was sometime in 27. Bồ Đề submitted another recommendation for the donation to the Congress. Sao nữa? Rồi Hòa thượng Hội Giác, chủ tịch, có làm văn thư mà yêu cầu chùa Bồ Đề nếu muốn cúng cho giáo hội thì phải làm xong cái thủ tục rõ ràng về hành chánh. In response to this donation, the chairman of the Congress, by the name of Hozat, asked him to come up with a detailed explanation related to the donation. Okay, sao nữa? Vậy thì là họ 2007 rồi thì ngài Hội Giác với văn phòng thường trực hội đồng điều hành làm văn thư mà yêu cầu họ làm cho xong cái thủ tục mà donation cho chùa để cho giáo hội. Again, you know, the chairman Hoyat asked him to, in order to finalize the donation, they have to process and complete all the procedures related to the donation before whether or not it was accepted. Rồi họ làm thinh đi một thời gian. Họ là ai? Họ là chùa Bồ Đề đó. Okay. Chùa Bồ Đề họ làm không nói chi cả. However, upon receiving this request from Hojat, Bodhi Temple did not respond to the request. Nói thêm. Thì 2007, rồi 2008, 2009 thì chùa Bồ Đề, toàn thể hội viên chùa Bồ Đề viết đơn và ký tên mà thỉnh cầu thầy về làm lãnh đạo tinh thần. Okay. Well, for the period of 2007, 2008, and 2009, Buddhist followers at Bodhi asked me to go there to practice as a spiritual leader. You know? Rồi thì trong khi mà 2009 thầy về làm lãnh đạo tinh thần á,
thì làm lại cái nội quy. Okay, in 2009, I practiced as a spiritual leader at that pagoda, and we have to revise some guidelines. Okay, nội quy. Rồi thì bầu ra một cái ban quản trị chùa mới. And then we elected a new board of director. Trong cái nội quy là một ban quản trị mới để mà điều hành chùa. Còn cái ban quản trị cũ thì đi lên gọi là ban cố vấn, chỉ đạo. So we have to elect a new board of director. The primary functions of the new board director is to manage the pagoda. And as far as the old board of director, okay, will be functioning as like a cố vấn chỉ đạo, advisory board. Okay. Cố vấn chỉ đạo. Thì trong đó đó, cái bà Trần Thị Thoa đó. Với bà Trần Thị Thoa. Bà là nguyên là hội trưởng của cái chùa Bồ Đề. And at that point in time, a lady by the name of Tran, Tran, Thi, Thoa. Bà Thoa làm gì? Bà Thoa bà là hội trưởng chùa Bồ Đề. Nhưng mà she was the chairman of the Bode Pagoda. Bà hội trưởng chùa Bồ Đề là cái ban quản trị cũ. Bây giờ bầu ban quản trị mới rồi thì bà đi lên cái ban cố vấn chỉ đạo, mà bà đó là trưởng ban cố vấn chỉ đạo của chùa Bồ Đề. Trưởng ban cố vấn chỉ đạo. Well, here's the organization structures, okay? Ms. Tor is a member of the own board of director, okay? Once they established a new board of director, then she became members of the board of director, providing like our guidance or advisory function. Thì bà vì trình với thầy. And then she came up to me, explain the issue. Là bà muốn là bây giờ cái thư mà 2007 mà Hòa Thượng Hồ Giác yêu cầu hoàn thành cái thủ tục mà cũng donation cho giáo hội đó là phải hoàn thành. Thì bây giờ đi họ để 2007, 2008, bây giờ là 2009. Hold on. Sir, please, sir. Say it in Vietnamese if you want him to understand you. Complex ha. Thầy nói lại cho tôi nghe từ từ coi. Rồi bây giờ khi này tôi nói rằng 2004 cũng giáo hội làm thêm. 2007 họ cũng lần nữa họ ký tên nữa. Đó. Xong chưa? Xong. Bà Thoa cũng. Rồi đó thì 2009 là thầy họ đứng tên hàng trăm người để họ yêu cầu thầy về lãnh đạo tinh thần. Lãnh đạo tinh thần rồi thì thầy vì sửa nội quy, làm lại cái bài nội quy mới cho hợp. Okay. Once I was elected as a spiritual leader in year 2009, okay, I revised the guidance, standing operation procedures in such a way that it matched the needs and the functions of the pagoda. Okay, sao nữa? Rồi thì trong cái nội quy mới đó, là chia ra là cái ban quản trị cũ của chùa Bồ Đề là được bầu lại. Okay, again, the own board of director bầu lại can be used in a different functions. Okay. Bầu lại cái ban quản trị mới thì ban quản trị cũ toàn ban đã đi lên cái ban cố vấn chỉ đạo. Okay, then the old board director become an advisory board.
Sao nữa? Thì bà Thoa là cái bà trưởng ban cố vấn chỉ đạo chùa Bồ Đề. And Miss Thoa was then a chairman of the board of the advisory board. Okay. You know. Là bà là trưởng ban cố vấn chỉ đạo. Thì bà bây giờ bà cái mà giấy mà giáo hội yêu cầu là 2007 là làm hoàn thành cái thủ tục cũng chùa cho giáo hội. Thì bây giờ đấy bà lên trên cái chức vụ của bà là trưởng ban cố vấn chỉ đạo, thì bà thi hành cái chuyện cái thư đó. See, after she is appointed to become a chairman of the advisory board, okay, after some changes, okay, the new board of directors established, and the old board of directors become a legal board, advisory board, and she became the principal person in that board of director, whose function is to manage the pagoda, which is related to legal issue, to the advisory issue. I'm sorry, okay? Let me ask you, sir. I know if I read a little bit about this Philadelphia case. And isn't it true that a court of law ruled that the transfer to the Congress was somehow improper and therefore gave the land back to the local group? Is that correct? Bây giờ như thế này nè, Assumes facts not in evidence and bà calls for a luật legal sư conclusion. đã coi qua một vài Assumes facts not in evidence and calls for a legal conclusion. bà luật sư đã coi qua một vài cái chứng trình ở trong cái vấn đề này. Thì dường như là cái sự việc này, I kind of forget that. And it transferred the land back to the local organization, the old board. Okay, thì sau đó đó thì Assumes there was ever a transfer. cái hội đồng quản trị, cái ban điều hành cũ đó, họ không đồng ý như thế nào đó, họ mới trả cái tài sản đó về cho địa phương, phải vậy hay không? Không phải nói là lộn xộn. No, it's kind of confusing. Cái bà mà lên trưởng ban cố vấn chỉ đạo đó là bà Thoa đó, bà làm theo cái thư của ngài Hồi Giác nói 2007, mà họ làm thêm ngày 2008, 2009 thì tới đó họ mới nói ra rằng bây giờ là bà lên trưởng ban cố vấn chỉ đạo rồi, bà thi hành cái thư này, nghĩa là đi. Let's go back to the year 27, 28 until 29, or it's become finalized, okay, and the new board of directors established, and Ms. Thoa became the chairman of the advisory board, okay. Her function is to execute the guidance and the instructions established by the Congress. Vậy thì bà đi làm cái thủ tục, bà làm thủ tục, nhưng mà đáng lẽ đó bà làm thủ tục, bà để cái địa chỉ của trụ sở giáo hội, bà để tên là để tên thầy, nhưng mà bà ra làm thủ tục với Stop there. Cái bạn ông nói lại, thầy nói lại nữa. Bà đi làm cái thủ tục để mà sang nhường mà về cho giáo hội, cái chỗ Bồ Đề cho giáo hội. In her capacity, Ms. Thoa tried to accomplish all the procedures related to the transfer this land to the Congress. In those paperwork, she did list my name, tên của thầy, và gì nữa. Rồi á, thì bà làm cái thủ tục đó, bà sang nhường là với một cái cơ quan chính quyền rồi sang đâu vào đó đấy. Thì cái chỗ mà thầy, nếu mà thầy đáng lẽ là phải họ đưa cho thầy, để mà thầy là một là lãnh đạo thế thần, hai nữa là thầy đại diện giáo hội mà thầy ký vào mới được. Cho nên là họ để cái tên thầy mà họ làm, họ tự ký lấy. Okay, when she put my name in that kind of document, instead of giving it to me for my review and approval, they didn't do it. Okay, they just processed the paperwork without my knowledge and my consent. All right. Okay. My questions to you are, just because I understand this is a whole other case, and I don't want to go into too much more detail about that. My question to you is, did Congress ever accept title
for this land in Philadelphia? Bây giờ nó như thế này nè, những cái lời của thầy nói đó, nó vượt quá cái câu hỏi của tôi. Cái câu hỏi của tôi là giáo hội có nhận cái tài sản ở Philadelphia cúng dường hay không? Có nhận hay không tài sản ở Philadelphia cho giáo hội? Thì theo thơ yêu cầu của Hòa thượng Ngồi Giá thì họ để làm cái thủ tục đáng lẽ làm thủ tục hợp lý tên thì giáo hội nhận, nhưng mà bây giờ đây họ làm rồi họ ký giả cái người khác vô. See, in all reality, it should have been approved and accepted by the Congress. However, because of there's some kind of fraud and processing the paperwork, so that's the issue. That's the problems arise. So then, if I'm understanding, then it was never actually transferred to Congress then. Nói như vậy có nghĩa làm gì? Vấn đề giấy tờ không có được minh bạch đó, cho nên cái chuyện mà chuyển giao cái miếng đất đó, tài sản đó không thực hiện được. Phải vậy hay không? Phải. That's correct. Okay. Thank you. Good. All right. Other than Philadelphia, do you know of any other pagoda other than the Phổ Quang Pagoda that has been donated to the Congress? Bây giờ ngoài cái miếng đất ở Philadelphia, còn có cái miếng đất nào cho giáo hội hay không? Không. No. Okay. Well, you mentioned that when the Philadelphia Pagoda was considered for donation, that Hogak asked questions and asked for clarification. Lúc nãy thưa thầy có nói rằng khi mà cái miếng đất ở tài sản ở Philadelphia muốn cho giáo hội thì Đại Đức Thượng tọa Thích Thổ Giác có hỏi Hòa thượng Thích Thổ Giác. Hòa thượng Thích Thổ Giác có hỏi qua cái vấn đề này, phải vậy hay không? Was anything like that done prior to the Phổ Quang Pagoda being accepted by the Congress? Bây giờ nè, cái sự việc nó có diễn ra tương tự như vậy trước khi chùa Phổ Quang cúng dường cho tông ngôi hay không? Không, Phổ Quang là lâu rồi, từ 2000 mà bên này từ 2009. See, the time frame between the two pagodas are different because, any issues related to Phổ Quang happens during the period of time in 2000, but this one is after that. 2009. Well, I understand they're different time frames, so my question is, was any questions asked, any explanations requested prior to accepting the donation? Tôi bà luật sư hiểu rõ cái khoảng thời gian khác nhau, ok, nhưng mà cái câu hỏi là khi mà có một người muốn cúng dường chẳng hạn như trong trường hợp này đưa ra thì cái người phụ trách cái vấn đề này có đặt cái câu hỏi như thế nào hay không? And to clarify, of the Phổ Quang Pagoda. Nói về thì tội nghĩa quá không trả lời được. Well, your question is kind of ambiguous to me, so it is impossible for me to give you the answer. What's ambiguous about it? Cái gì mà tối nghĩa? Tối nghĩa là anh dịch lại đi, nói lại đi. Không hiểu. He doesn't understand. Okay, fair enough. All right. Prior to the Congress accepting the title to the Phổ Quang Pagoda, did they ever ask any questions Bây giờ như thế này nè. of the group that was donating it? Bây giờ như thế này nè, bây giờ mình trở lại cái vấn đề của Phổ Objection Quang. assumes facts not an evidence asked and answered. Ok. Vâng. Một nhóm người đề nghị là cho cái tài sản này cho giáo hội. Ok. Ví dụ như tôi muốn cho cái này cho giáo hội, thì giáo hội có ngồi xuống để mà thảo luận hỏi cái vấn đề này hay không? Dĩ nhiên là có. Yes, yes. All right, what kind of questions were asked? Vậy thì khi mà họ hỏi là họ hỏi cái gì, tôi muốn biết cái câu hỏi của họ. Họ là ai? Họ là giáo hội hay họ là cái người cúng? Now there are two questions I need some clarification. The questions you want to know is the questions from the Congress or from the group of people donating. Either way is fine with me. Bất cứ một người nào, bên giáo hội cũng được, mà bên cái người cho, có khi mà có cái người đưa tới cho giáo hội để cúng dường cái này thì giáo hội có hỏi cái này cái kia hay không? Thì ban tính có hỏi chứ. Yes, they sit down and discuss about the issue. Yes. Who sat down and discussed? Ai là cái người ngồi xuống để bàn tính? Cái hội đồng điều hành.
hội đồng điều hành của giáo Okay, hội. the executive council. All right. Was a member of the Alliance Society in Utah present at that meeting? Khi mà trong cái buổi họp đó đó, ok, có cái nhân viên nào, có cái hội viên nào của hội tương trợ Phật giáo có mặt tại đó hay không? Yeah. I don't know. I don't remember. Did the Congress ever ask any questions of the society or Ton Tran, representative of the society, prior to accepting the transfer of the Phổ Quang Pagoda? Bây giờ nè, trước khi mà giáo hội The nhận state's prior testimony. cái cúng dường này, thì giáo hội có bao giờ thảo luận cái chuyện này với ông Thuận Trần hay là nhân viên của cái nhóm người mà ông ấy đại diện về cái việc chuyển giao cái tài sản này cho giáo hội hay không? Chuyện đó có xảy ra hay không? Một khi địa phương họ muốn cúng cho giáo hội thì họ viết đơn chương, họ trình bày rõ ràng rồi, họ phải đưa tới thì giáo hội, cái hội đồng điều hành mình ngồi lại mà bàn tính căn cứ vào cái đơn đó. Let me give you the scenario as to how they look at the issue of donation. Let's say a group of people, whoever it is, okay, willing to donate a piece of land or property to the Congress. They have to put in a writing. This is what I want to offer, etc. Okay, once that letter is submitted to the Congress, then Congress sit down, look at the issue. Okay, then they come up with the questions. Okay, whether or not to accept the donation. Yeah. All right, so my question is, like was the case in the Philadelphia matter, where it looks as if they went back and asked questions in 2004 and then in 2007, were any questions asked of the society prior to the donation of the Phổ Quang Pagoda to the Congress? Bây giờ trở lại cái tài sản ở Philadelphia. Năm 2004 đưa ra, giáo hội không trả lời cho tới năm 2007. Ok, thì sau đó khi mà họ đưa ra một cái phiếu trình hay là một cái phiếu gửi cho giáo hội để xin cúng dường cái này, thì tôi muốn biết là giáo hội có ngồi xuống để hỏi, để thảo luận chung với nhau trong nội bộ về cái vấn đề này hay không? Điều đó có hay không? Có. Yes. All right. What kind of questions were asked? Vậy thì khi mà họ ngồi xuống để họ thảo luận cái vấn đề này, đó là những cái vấn đề gì, cái câu hỏi gì? Tôi muốn biết cái câu hỏi của họ. Họ là ai? Họ là trong cái hội đồng điều hành hay là họ Are là we cái người talking cúng? about the questions raised by the Congress or by the society? Feels like deja vu. All right, I'll break it down. Yeah. How about questions that the Congress had of the society? Đó là cái tôi muốn nói ông. Khi mà nhận được như vậy đó thì cái tổng giáo hội, câu hỏi của tổng giáo hội có hỏi cái hội tương trợ này hay không? Hỏi sao nó hỏi tương trợ căn cứ vào cái đơn mà cúng đó, cái giấy mà cúng cho giáo hội đó, thì trong đó họ ký tên ký tuổi cả rồi, thì là cứ vậy mà đem mà bàn tính thôi chứ hỏi. Bàn tính. Nghĩa là họ căn cứ vào cái giấy tờ mà cúng cho giáo hội đó. Once the society submitted a letter to the Congress for the donation with all signatures of members in the society, once the Congress received that letter, all they do is accept it or not. All right, so how about, were there any questions asked of the society to the Congress? Bây giờ như thế này nè, tôi muốn biết rằng trong cái vấn đề này, hội tương trợ Phật giáo có đặt cái câu hỏi nào trong cái vấn đề cúng dường này cho giáo hội Phật giáo hay không? Có câu hỏi nào ở trong hội tương trợ Phật giáo gửi cho Gọi là xin cúng dường mà thôi chứ đặt câu hỏi gì? There's no questions in there, just a recommendation for donating the asset. All right, so earlier when I asked him if there were any questions, he said yes.
And yet now when I ask him to explain what those are, he can give me none. So I need him to explain that to me. Is he confused between the Philadelphia and the pagoda? Bây giờ nó như thế này, trong cái vấn đề này nó rất có thể nó làm cho mình lộn xộn. Lúc thì nói ở Phổ Quang, lúc thì nói ở Philadelphia, ok. Lúc nãy thì thưa thầy là thầy nói là khi mà họ đưa ra cái đề nghị là cúng dường thì hội Phật giáo có ngồi xuống để mà thảo luận. Ok. Rồi. Bây giờ thì thầy nói rằng không có ngồi xuống thảo luận vậy đó, chỉ căn cứ vào cái thơ mà nhận. Vậy thì cái câu trả lời nào đúng? Không. Căn cứ cái hội đồng điều hành của giáo hội ngồi xuống mà thảo luận căn cứ trên cái đơn mà cúng dường đó đó. Thì có gì đó mà mâu thuẫn này? Thảo luận phải không? Thảo luận là nên nhận hay không nên nhận, vì sao? Okay. Vì sao? Here's the thing. Once the board of director of the Congress received the letter submitted from a group of people for donating, all they have to do is sit down. Yes, we accept it or not. That is the main issue they do at the board of director at the Congress. Okay, so then the question I asked you is, did the Congress have any questions of the members of the society? Then the answer to that is no. Is that correct? Thì bây giờ như thế này nào, khi mà nhận được cái đơn đó, ok, tổng giáo hội Phật giáo rồi có hỏi ở bên cái hội tương trợ Phật giáo, hỏi cái câu hỏi, có đặt cái câu hỏi gì về cái vấn đề cúng dường cái này hay không? Tổng giáo hội Phật giáo có hỏi hội tương trợ Phật giáo về cái vấn đề cúng dường này không? Có hay không? Tại sao lại hỏi hội tương trợ? Ai là cái người đứng đến trên này thì hỏi cái người này cho hội tương trợ hay là ai? Why do we have to deal with the Vietnamese Buddhist Alliance Society? Okay, all we have to deal with the person who signed the letter which offered the donation. Okay, so your testimony, sir, is that you were never dealing with the Vietnamese Buddhist Society. You were just dealing with a single person. Nói như vậy có nghĩa rằng theo ở cái cương vị của thầy thì thầy không có đi thảo luận cái vấn đề cái chùa, vấn đề của chùa từng cá nhân một hả? Không. No. Okay, then I don't understand what your comment was, sir. You said, why are we talking about the Vietnamese Buddhist Alliance Society when we're just talking about a single person? Can you please clarify what you meant by that? Lúc nãy thầy nói cái vấn đề là mình không Again, cần phải mistakes, thảo prior luận. testimony. I heard people. Mình không cần phải thảo luận với lại cái hội tương trợ Phật giáo khi mà nhận được cái thơ cúng dường, mà mình chỉ căn cứ trên cái đơn đó với lại cái chữ ký của người đó. Chữ ký của những cái người mà đứng đơn mà cúng cho giáo hội đó. Let me put it this way. Once we receive the letter, okay, offering the donation, okay, we deal with the people who signed the letter. Who was that person that you dealt with? Vậy thì cái người mà thầy Same objection. liên lạc, cái người mà thầy nói chuyện để trong cái chuyện cúng dường này, ký tên những cái người ký tên người đó là ai cho tôi biết tên. Để hỏi vì tổng thư ký có document chứ cần làm sao nhớ được. Secretary General has all kind of details. 12 năm về trước không ai mà nhớ được hết. 12 years ago, it's impossible for me to remember it. So, in preparing for your deposition today, did you look over any documents? Trước khi mà thầy tới đây để mà dự cái buổi thẩm tra này thì xưa thầy có coi qua tài liệu nào không để chuẩn bị cho thầy tới đây không? Không. No. So when's the last time you saw this letter that you said was signed by these people that wanted to donate the land? Lần cuối cùng mà thầy nói rằng những cái người ở cái hội tương trợ Phật giáo này gửi cái thơ để cúng dường cái tài sản đó cho tổng hội Phật giáo. Cái thơ đó thầy thấy lần chót là lúc nào? Không biết hay là không nhớ? Không nhớ. I don't remember. Lâu quá rồi. It has been a long time. So when the Congress received this letter signed by these people, what steps did the Congress take to verify that these people had the authority to transfer the land to them? Bây giờ như thế này nè, khi tổng hội Phật giáo nhận được cái thơ, ok, cúng dường cái tài sản đó, thì tổng hội Phật giáo có nhiệm vụ để mà điều tra coi cái tài sản này cho họ có được hợp pháp hay không. Tổng hội Phật giáo có làm cái điều đó hay không? Cái đó thì không có nhớ có làm hay không, nhưng mà căn cứ vào cái đơn
That's I don't know whether or not they respond to it, or properly. But all I can say is they base their opinion. Their opinion is based upon the letter, the context of the letter, and the signatures. And when you mean they, you mean the Congresses or the Executive Council? Khi mà ông nói Objection calls for a legal ông muốn conclusion. nói căn cứ vào cái đó là căn cứ vào cái thơ của Mà cái thư mà văn thư mà cúng mà cho giáo hội đó. What I mean is the letter signed by the group of people who offer the donation. Okay. Sorry. I know. It's good. All right. So once the Congress accepted the donation and you were appointed as the spiritual leader, what were you told by the Congress were your duties at the Phổ Quang Pagoda? Bây giờ nè, khi mà giáo hội nhận cái tài sản đó và thầy là cái người lãnh đạo tinh thần, thì giáo hội có giải thích cho thầy nghe rằng với cái cương vị lãnh đạo tinh thần thầy phải làm cái gì hay không? Không. No. No, what do you mean no? They never told you what your duties were? Họ không có Nghĩa hỏi là họ không có giải thích cho thầy là thầy phải làm cái gì ở cương vị đó, phải vậy hay không? Không. Giải thích. They didn't Thầy là mention that. phó chủ tịch nội vụ. Well, I am the deputy. Cần gì ai giải thích gì nữa? I am the deputy chairman of the internal affair. So there is no need for them to give me any further explanation. Does he? Tới làm lãnh đạo tinh thần thì có bổn phận là làm đúng cái. Okay, bổn as phận in the của cái người capacity lãnh of đạo. a spiritual leader, I know what to do and how to do. And what are you supposed to do? Vậy thì trong cái cương vị lãnh đạo tinh thần, thầy làm cái gì để cho tôi biết? Cho biết. Một là dạy đạo. First, preach. Okay, teach them the Buddhist teaching. Okay. Hai là Second, pray. and pray. So, did you attend a ceremony in Utah where the Vietnamese Buddhist Alliance Society transferred the land to the Congress? Thưa ông, thưa thầy có mặt ở trong một cái buổi họp mà trong đó cái tiến trình hoàn tất cái thủ tục cho cái tài sản từ Hội Tương trợ Phật giáo Việt Nam qua cho Tổng giáo hội hay không? No. Cái đó là họ bàn tính một lâu rồi, họ bị viết đơn cũng vậy. Hả? Họ viết thư cũng cho giáo hội là họ bàn trước một chuyện của họ, chứ mình làm sao mà thầy mắc mới chim bố học cái chuyện đó. See, I don't think I am in capacity to be present at the meeting because, once the Congress received the letter offering the donation, they discuss about it. It's not of my responsibility. Okay, so. Oh. Sir, would you double check your translation of the word transfer ceremony? There's that. Can you clarify with him if you understand what you mean? Ý cái tôi muốn nói là thầy có mặt ở trong cái lễ hay là trong cái tiến trình mà chuyển giao cái bất động sản đó hay không? Thầy có mặt ở trong buổi đó hay không? Tiến trình thì không có, nhưng mà khi làm lễ mà tiếp nhận thì có. Well, the procedure, the process of transferring, but during the transferring ceremony, yes, I was there. Okay. Who else from the Congress was in attendance? Ngoài thầy ra còn có ai ở trong giáo hội Phật giáo có mặt ở trong cái lễ chuyển giao đó? Thì hình như có ngài Hồi Giác, có Thượng. It seems to me that there was Venerable Hộ Giác Trí Chân and Mr. rồi Trí Chánh Chánh Lạc rồi and Chánh Lạc rồi Viên Lý, nhiều a lot of people. All right, guys. It's lunchtime. Do you guys want to take a 30 minutes quick break lunch, and then we'll come back and we'll pick up here? Does that make sense to everyone? Is that okay? Yep. Okay, let's do that then. You're off the record at 12:12.